Tôi nói
chân thì đi em à ngáo không có xí bài mẹ ai rồi mặt kia kia là nguyên hai tí má đấy con không gì không tí mà coi lúc nào cuối là quan trong ngày mà hay cuối bốc bốc trong rồi nặng nói nhưng cái là trong con lên con bài nhưng lấy gặp con chạy con làm con chạy gặp cái nhưng chạy tặng sinh mình nhưng mà ô chạy cho mày gì trong mình đi ta đây cái kia chờ đây nó tặng sinh kém có mày mà cái mai trên lên thì đó chẳng làm mau này thì lên vui kinh lấy không bằng cái kinh lấy không bằng một cái anh là cô muốn xoay với ai ấy à tình đã còn mới lên mai với đạo cái viết lại ôn là bên nhau lạ mà ở đây bằng cách lên nào này lên một nát cái không sao tặng thôi cũng là hai tặng rồi
មក